perform here tôi sẽ what we call the simplified cái gọi là PTO. video đơn giản hóa. And this is the one I want you to learn Đây because là I cái cách mà know tôi muốn that chị the biết. other technique is a little bit long and you have to practice more and all this. But this is a very nice technique to begin. The first thing I do always in my predictions, and this is not in your syllabus because it's not part of the technique, but I love to do. I always do a cross, okay, like this. Như thế này đây. So you can do this cross. Các anh chị có thể làm cây chữ thập như thế này. This cross is very favorable to. Cái chữ thập này nó rất thuận lợi. We have to remove some light. Lấy bớt ánh sáng cho anh, và ánh sáng quá tại kìa nó chóa quá. This cross is very nice to as a coordinate reference. Cho nên vẽ ra Okay, phía trước điểm now I am going to và put. Sau đó đây 5.6, đây là na dòng, cái thầy vẽ thêm 5.6. I put back my sheet of paper. And I coincide with the new nation. Tôi trừ cái na dòng đó Now phía sau I để tôi lấy cái I na can dòng copy. mới. I can copy the new. Tôi vẽ lại. Nasal plane. Tôi vẽ lại cái mặt I phẳng na put dòng, tức là na a dòng. very nice point in point A. Chúng tôi đánh giá Now đây. point A grow down, Và and remember that the palate plane grows parallel. chúng ta thấy na dòng And là this angle, điểm A là đi xuống dưới này. this angle here cái it góc tends này, to be constant. Cái góc này là có khuynh So hướng không đổi. the point A goes down Cái điểm A đi 1.2 each year average. Nó điểm A đi xuống dưới 1,2. How much is 1.2 plus 7? Không phải là plus, là multiply you by 7. please calculate? 1.2 multiply times 7 là 8.4. 8.4. Okay, so nhân cho I 7. put a line Không phải 8. plus nè, multiply hay là times. 1.2 times 7. 1.2 nhân 7. Okay, so I put a point 7. Chúng ta biết cái khẩu cái nó đi xuống 8.4. và A.4. Now I go up and I coincide the new point A mới. When you do this, A mới you have to check that you have parallel in the basination, parallel the PTV, parallel the facial axis. Khi mình đẩy này thì cái này phải song song với cái này. And then TB phải song song với nhau, front four song song nhau. Here I draw the anterior part Và at ở least đây tôi sẽ vẽ cái phần trước of the maxilla. Vẽ phần trước của cái. Now I estimate the growth of the menton. Của cầm. The menton in average grows in the same axis 2.5 per year. 2.5. Somebody can multiply please. 2.5 plus 7. 17.5. I think it's 12. 17.5. 17.5. It's 12. Yeah. So it's here. 2,5 nhân cho 7 là 17,5. Okay, now I go back. Và bây giờ chúng tôi I go back with this sheet of paper. Tôi trượt nó trên cái trục mặt. And then in this new point, I draw. Tôi vẽ lại một cái sim visit, new film visit. I draw cái cầm mới. Cái cầm mới tại cái điểm na dòng mới. 2,5% đi xuống, 1,2% điểm A xuống, 2,5% cái cầm đi xuống. If you want one additional point to predict is the orbita. Vì nếu chúng ta có một cái nữa để chúng ta tiên. The orbita goes forward
0.55 per year. 0.55 plus 7 là 0,55 là bao nhiêu? is what? 0,55 là 3.65 3.65 0,55 là 3.85 It's like 4 millimeters. 3.85 3.85. Yes, okay, so Là you 3.85 do another thì point here, khoảng là gần 4 and then you go back, và sau đó chúng ta quay trở lại. and then you can draw the orbit. Chúng ta sẽ vẽ, chúng ta lui về phía sau và chúng ta vẽ cái orbit rồi. Okay, now I can forget for this for a while, and Dạ. now Bây giờ here chúng ta quên nó đi. The orbit is 1.55. 0.55 In what direction? anterior, Anterior. following the Frankfurt plane. Dạ, theo cái Frankfurt. So now Và bây giờ I can put a new facial plane. chúng ta sẽ làm một cái facial plane mới, một cái mặt phẳng nhai mới, I can put a new epigonian và chúng ta sẽ làm cái mặt phẳng apogonium mới. line like this. And now please I Và do, bây giờ á, you know that between suprapogonium in point A there's something very beautiful that we call divine proportion. và chúng ta có So một cái I nó put gọi là my tỷ lệ ruler vàng. like this and I measure the distance từ con- between Từ suprapogonium đến point lại A cái is điểm, 5 centimeters, và chúng ta thấy là 50 millimeters. dạ, If you multiply by 0.6, và chúng ta có thể nhân cái này lấy 4.6, chúng ta thấy cái này á, it's 30. và cái này So I thành put 30, a point in 30. chúng ta chia thành 30, chúng Then, ta đang chia tỷ lệ vàng. Remember the rule of the 90 degrees? Và nhớ cái tỷ lệ là So 50% I can draw now 90 độ. with the ruler Chúng ta the sẽ occlusal vẽ plane. qua cái này thì đây là cái mặt phẳng nhai ta đang kiến tạo. So now Bây giờ I have to bây giờ now chúng ta phải decide where I am going to và finish with my. tôi sẽ Remember, this teeth is tại vì 8 răng này millimeters là 8 đi. forward. Và I cái want này to là finish 8. at 6. Okay, Yeah, if I cái này want tôi to muốn finish hoàn tất là at 6. 6, I see here also the level, and I take into account that I like this level because it's almost in the commissure. Và chúng ta thấy tôi thích cái mức độ này. Maybe Cái a mức độ little bit răng như down. thế này rất là đẹp vì nó nằm ngay ở chỗ khóe mép, chỗ nơi hai môi dính vô. So normally what I do is I prolong the occlusal plane a little bit, Và cái này để chúng tôi làm cho dài cái and khoảng I cách. measure here. Và tôi I đo. measure here. I Và want to tôi- finish at 6. Tôi muốn hoàn tất Okay, là 6. I do a point at 6, Và tôi muốn and now I have where is going to finish the point of the upper incisor. và bây giờ tôi phải hoàn tất cái Now in this template I can change or Ở trong or, cái template or này, leave chúng ta sẽ the chúng inclination. ta sẽ thay đổi cái hốc. Here is normal inclination in an adult between these chúng ta lines. có These cái- lines are occlusal planes. Cái đường này là đường một phẳng nhai. So what I do, I don't like too Mà much chúng ta this. không muốn. I can incline a little bit more because it's a young. Bởi vì a tôi có young thể line. cho mình nhân dựng And I dựng put lên a little nhiều bit chút low vì the occlusal plane because bởi I vì don't like too much tôi không thích the quá nhiều teeth to be các cái điểm exactly của môi with the với commissure. môi It should be a little bit down. nó cái môi này hơi dưới cái Okay, then I put here đánh dấu ra chút. and Cho nên I chúng ta phải draw vẽ- and I draw the upper incisor. chúng ta vẽ cái upper incisor lên cửa bên trên. Then the upper Và incisor dictates và where nó it's going sẽ to quyết định. finish the lower one. Đó, cái vị trí trên cửa bên trên nó sẽ quyết So định là vị trí I trên put cửa the lower one. tôi đưa vào đây. Now comes something bây giờ- very easy. Và bây giờ- When I bây do giờ- extractions, Khi tôi nhổ răng, what is the arch lower depth? Normally it's Cái, very lower depth close to 20 millimeters. và thường thường chúng ta sẽ có 20. So I put this in the border, in the Và edge of đây the là- lower, and I do a mark Chúng here. ta đánh dấu ở đây 20 millimeters 20 backward. của cái arc depth đó, tôi muốn có cái Then arc depth here là I 20 put mm. the lower molar. Và tôi đó tôi vẽ cái răng cối bên dưới xuống. This is a class 1
Đây là ca hạng 1. If it's a class 1, Đây có phải là ca hạng 1 không? I put Nếu the ca hạng 1 upper thì molar tôi sẽ in vẽ class con 1. trên nó tớp ở đằng dưới theo hạng 1. So this is the way I perform the VTO. This is simplified VTO. What is the use? What is the use of this? If I see Tại sao chúng ta this is original patient. Đây là bệnh nhân lúc ban đầu đây hình trên. Quickly I can put this in place Tôi đặt cái này and I can see occlusal plane going down. Oh, I like. Đi xuống thì chúng ta thích. I can see parallel drop of the palate. Chúng ta thấy cầu cái đi xuống song song. I can see how much is going to grow the menton. This is with normal growth. Cái cầm nó tăng trưởng. If I am willing to change something, nếu tôi có cái ý định là thay đổi in gì this đó, template I put my changes in red, another color. Then I can visualize what I want to change about the skeleton. But this case, I don't want to change. I only want the natural growth to occur, and I want to change the teeth. So I can overlap here in the occlusal plane, and I see what am I going to do with the incisors. This is the difference here, and I can see how much anchorage I can lose. Now I can put this in apogonium. Thầy đang trồng cái đó and the last superimposition you menton. Yeah. Menton. If you put in menton here. Yeah, menton. Yeah, okay. So I can measure here. I don't know if you can see. This is the anchorage loss, and this is the change in the incisors. Các anh chị có thể đo cho anh chị biết anh chị mắc neo bao nhiêu với anh chị đặt kế hoạch này. Now I can put for visualization. I like to put this in apogonium. And look, the upper incisors are going backward 2 millimeters. And this is the reason I regret in this case not to put any upper anchorage, because look, the plan says that I have to maintain the upper molar, and this is the reason I think the case at the end look a little bit protrusive. So this is what we learn of this. So you cannot see, I am going to change this lamp. Để cho thầy chồng đây, lát nữa nói thầy chồng lại. Now you see, this is the kid when I did the treatment, and when he grew to 15 years. So you can, I am trying to put with podium, PTV, and trying to put in the line of orbital, and this is a little bit forward, like here. So look, I lost anchorage. Tôi bị mất neo chặn. Các anh chị nhìn thấy không? Sáng quá, sáng chỗ cái răng của anh chị không nhìn thấy. This is the reason I regret not to putting in this case the anchorage. Đó là lý do mà ca này tôi rất là hối tiếc là tôi là không có đặt cây neo, tôi để nó thật sự. But this is very useful to plant treatment. Cho nên cái này tôi thật sự đây là cái quả cuối cùng tôi thật sự. This is with growth. Without growth is very much easy because you don't have to change skeletal structures không có sự too much. Thì rất là dễ vì chúng ta loại bỏ yếu tố sự thay đổi về xương rồi. Nhưng một đứa đang tăng trưởng mà làm video thì phải tích hợp yếu tố về xương trong đó. Okay. Anh chị nắm được không? I want you to practice this with your patients. It's easy, it's fast. This technique. Cái kỹ thuật này. This technique is very nice. And now we do together. I ask for a case from them. If they have a case with 2 X-rays, one in let's say 7-year-old and the other one 15, I can do the prediction. 7 tuổi, một cái 15 tuổi thì
chúng ta có thể ngồi làm cái video chuyên đó rồi chúng ta coi thì thật sự nó xảy ra như thế nào. But Nhưng if we don't have, we continue. nhưng But- là vì các anh chị không but có thì this chúng ta is- tiếp tục. This is a technique that I Đây là một cái encourage kỹ thuật you to tôi, practice khuyến khích anh chị làm because it's very easy, it's fast, và and nó accurate nó enough, nhanh và nó accurate chính enough xác. to see the mechanotherapy. Dạ, và nó So có thể in giúp this chúng ta case- thấy cái điều trị In cơ this học case, luôn. my error Đó, cho nên cái ca này là một cái it's lỗi not của tôi to hold the không molars. có giữ cái răng cối. Dạ, không có giữ răng cối. Okay. Dạ. Xem trong tài liệu á, trang 4 mình có ha. Tại vì thầy làm một lần rất là nhanh đó, nhiều khi mình không có trang nhớ đâu, anh chị coi tài liệu trang 4 đó, kết hợp với cái dòng phim của cái khác nữa thì mình mới làm được cái này. Như vậy mình vẽ một video trong mỗi 2 năm. Chị làm mấy năm chị dự tính cái điều trị chị mấy năm thì tháng thì không có, tháng thì xương nó không thay đổi, 6 tháng thì nó ngắn quá. Dạ. This simplified video it's not published also in no book. So Đây cái video kiểu it's này nice không có you ghi sách nào. to learn and to practice because it's very easy and Yeah. fast. Cuộc cái nói chung, cái đó là số nói chung. Cái điểm, một cái điểm của video á, bị nhiều người lên án là nó tính trung bình hết. Và Look, cái sự this tăng is- trưởng this của is the- đứa trẻ trong những năm khác nhau, nó cái tốc độ khác nhau, nhưng mà This is 7 with năm the- thì tăng chừng đó, 5 năm đó. This is with the technique of Với cái the kỹ thuật of another technique that is Kỹ very thuật đó, nice. là một kỹ You thuật can rất là predict tốt. with this technique Ta có the thể ramus. tiên đoán. You can predict with this Ta có technique thể tiên đoán many với many các- other things. và So cái there tiên are đoán như thế. several techniques to Trong do số kỹ video, thuật đó làm video. but I encourage you to use the Tôi simple dùng cái, one kỹ thuật first, mà các đơn giản hóa mà tôi vừa nói ở trên. and then when you master that technique, you Và can go thì to các the chị- other one. Khi anh chị làm chủ cái kỹ thuật này á, các anh chị có thể đi qua những kỹ thuật khác, kỹ thuật làm video. Any question? Có câu hỏi gì không? Em nói là trong